Một sản phụ mang thai tận 12 tháng, vậy mà bị chồng kéo đi dự dỗ cha chồng. Ai ngờ trước khi cúng, mẹ chồng thấy con dâu thì vội vã chạy đến, chồng phát hiện liền tát mẹ ruột một cái bay người. Kết quả vừa xong lễ cúng, người vợ sinh con ngay tại chỗ, còn ở phía nhà linh đường bên kia, chết đã 1 năm. Vậy mà ông bố chồng bỗng nhiên ngồi bật dậy từ trong quan tài, và từ miệng ông phát ra tiếng khóc y hệt trẻ sơ sinh. Gia đình này rốt cuộc đang giấu bí mật gì vậy? Đây chính là bộ phim kinh dị Hàn Quốc mới nhất năm 2026, mang tên Gia Hỏa Vạn Sự Hưng. Phim gồm 3 câu chuyện kinh dị độc lập, mỗi câu chuyện đều là một bữa tiệc kinh hoàng đánh thẳng vào tâm can người xem. Không vòng vào nữa, chúng ta bắt đầu ngay thôi. Câu chuyện thứ nhất, xe của một bà môi giới nhà đất chết máy giữa đường vắng. Một cô gái lái xe ngang qua nhìn thấy bà, hỏi xem có chuyện gì không. Cô nói mình biết chút ít về sửa xe. Bà môi giới rất đề phòng, khó chịu từ chối không nhận sự giúp đỡ. Nhưng khi nhìn thấy cô gái đi chân, bà liền hạ bớt cảnh giác, nhờ cô gái xem thử xe bị gì. Cô gái nhìn một cái đã biết ngay ắc quy bị hết điện, lấy ra một cục sạc dự phòng để sạc cho bình. Trong lúc ngồi chờ chuyện trò mới biết, hóa ra bà là một môi giới bất động sản, ra đây vốn là vì đã hẹn khách, nhưng bị khách bỏ kèo, còn cô gái lại đang muốn thuê nhà. Hai bên ăn ý nhau liền, lên xe ngồi nói chuyện. Cô gái có ít tiền trong tay, đang tính xem nên thuê theo kiểu ký quỹ toàn phần hay thuê tháng. Ở đây nói sơ qua một chút, thuê tháng thì giống như cách thuê nhà thông thường của chúng ta, còn ký quỹ toàn phần là đặt cọc khoảng 40-50% giá trị căn nhà. Ký hợp đồng thuê 2 hoặc 3 năm, hết hợp đồng nếu người thuê không ở nữa, chủ nhà hoàn trả toàn bộ tiền cọc, coi như ở miễn phí. Hình thức này trên thế giới chỉ có riêng Hàn Quốc mới có. Quay lại câu chuyện, bà môi giới nghe xong liền hứng khởi, nói khu này không tốt đâu. Trong tay bà có nhà ký quỹ toàn phần ở vị trí đẹp hơn nhiều. Cô gái không hiểu khu này có gì không tốt, bà giải thích, khu này có rất nhiều bà mẹ đơn thân chưa kết hôn, hầu hết đều là trẻ mồ côi, xuất thân từ trại mồ côi, không bằng cấp, không kỹ năng, kiếm sống bằng những thứ không lương thiện, rồi chưa cưới đã có thai, bản thân không có cha mẹ, bố đứa con là ai cũng chẳng biết. Lời lẽ bà đầy vẻ khinh thường những đứa trẻ từ trại mồ côi, rồi bà lại không ngừng khoe khoang con cái của bà tài giỏi như thế nào. Đúng lúc đó xe đã có điện rồi, nhưng kỳ lạ thay vẫn không nổ được máy. Cô gái lập tức đề nghị xuống xem thử. 같이 부모님 좋겠네. 이렇게 착하고 이쁜 딸도 있고. 감사합니다. 근데요, 선생님. 그런 말씀 하시기 전에 부모가 있는지 먼저 물어보는 게 예의 아니에요? Nhất định phải tin tưởng cô ấy. Bà môi giới thấy cô gái làm vậy thật kỳ lạ, như thể không hiểu được lời nói tử tế vậy. Lúc này, người khách đã bỏ kèo bà cuối cùng cũng gọi điện lại. Bà giục cô gái đi nhanh đến đó. 근데 아줌마, 저 진짜 궁금한 게 있는데 물어봐도 돼요? 아 뭔데? 아줌마 자동차는 누가 그렇게 만든 거게요? Khi thấy cô gái chính là người khách gọi điện ban nãy, bà môi giới biết ngay đại sự không ổn, bà vội khóa cửa xe lại, không cho cô vào. Nhưng cô gái lại mỉm cười nham hiểm bảo bà, con trai bà sắp gọi điện đến đó, tốt nhất là nghe máy đi. Quả nhiên con trai liền gọi đến. Bà vừa bắt máy, thằng con mở miệng đòi ngay 10 triệu won. Bà giữ người, tiền đâu ra mà đòi nhiều vậy, tiền từ trên trời rơi xuống à? Thế nhưng cô gái lại mở điện thoại lên, đưa thẳng một đoạn video vào mặt bà. Bà nhìn vào hiểu ngay chuyện gì đang xảy ra, con trai bà đã mắc bẫy và còn bị quay video lại. Bà đành phải mở khóa cửa xe. Cô gái kéo cửa bước vào ngồi ghế sau, nhưng người lại gần bà. Trong mắt bà thì cô gái này là kẻ lừa đảo. Nói thẳng thế này nhé, bà môi giới cũng chẳng phải người tốt lành gì. 난 돈 없어요. 돈이 왜 없어요? 사기쳐서 버신 돈은 어디다 두셨는데요? Vậy hai bên đang chơi nhau tay lồi à? Không phải, cô gái xuất thân từ trại mồ côi, cô còn có một người anh thật thà cũng từ trại mồ côi. Hai người nương tựa nhau trong trại từ nhỏ. Sau khi ra ngoài, họ nhanh chóng kết hôn và có bầu. Người anh muốn cho đứa con trong bụng vợ một mái ấm trọn vẹn, quyết định nhờ cô môi giới mạng nổi tiếng Euna tìm một căn nhà giá rẻ. Anh và vợ không có cha mẹ nên hiểu rõ hơn ai hết cảm giác đó, không muốn con lại đi vào vết xe đổ của mình. Vậy là hai vợ chồng dùng toàn bộ tiền tiết kiệm dành dụm bao nhiêu năm trời, qua tay môi giới Euna thuê được một căn nhà ký quỹ toàn phần giá rẻ. Kết quả chưa đến 3 tháng đã xảy ra chuyện bất động sản bị đem ra đấu giá, tiền cọc không lấy lại được. Ngày nào cũng có người đến xem nhà bị tịch thu, tiếng gõ cửa, tiếng ồn ào không ngớt. Cô gái cuối cùng bị sảy thai, đứa con mất rồi, tiền cũng mất rồi. Người anh cảm thấy có lỗi với vợ con, cuối cùng treo cổ tự tử. Còn Euna lại nhờ việc lừa những đứa trẻ mồ côi không nơi nương tựa này và các bà mẹ mang bầu mà kiếm đầy túi. Thứ bà cướp đi không chỉ là tiền mà là hy vọng được sống tiếp của người khác. Euna có oan không? Không oan. Con trai lại gọi điện thêm lần nữa. Cô gái lập tức dọa sẽ tung video lên mạng. Dưới áp lực từ hai phía, Euna cuối cùng chuyển khoản ngay tại chỗ 10 triệu won. Không lâu sau cô gái nhận được tin nhắn xác nhận. Bạn tưởng chuyện đến đây là xong rồi à? Kết quả cô gái lại lấy ra thêm một chiếc điện thoại nữa, cho bà xem một cuộc gọi video đang diễn ra trực tiếp. Đầu dây kia là đồng bọn của Euna. Hai người cùng hội cùng thuyền, vậy mà giờ đang bị bắt cóc và lần này cô gái ra giá 1 tỷ won. Gã đàn ông trong video sẽ giết chết đồng bọn của bà. Euna hoảng loạn khóc lóc la hét rằng không có nhiều tiền vậy, đó là tiền của bọn trẻ. Điểm yếu của bà chính là con cái, bà lừa lấy mạng sống của người khác chỉ để trải đường nhung cho con mình. Lúc này, cô gái nói cho bà biết gã đàn ông đang cầm dao đó cũng là nạn nhân bị Euna lừa. Anh và vợ đã cần cù làm lụng suốt 10 năm dòng, dùng số tiền tích góp được thuê một căn nhà ký quỹ toàn phần qua tay Euna, cũng chung một màn lừa đảo và kết cục là vợ anh đã tự tử. Vì vậy anh ta là người có thể xuống tay thật sự đó. Tuy nhiên cô gái lại cho bà thêm một lựa chọn khác, ra đầu thú thì cô không cần 1 tỷ đó và sẽ thả người. Nhưng bản chất ích kỷ của bà lộ rõ hoàn toàn. Bà kích động khóc to, nói mình không thể ngồi tù. Con trai thì ngốc, con gái vừa có bầu, thiếu bà là không xong. Thật buồn cười làm sao. Những kẻ gây hại lúc van xin cứ thích nhấn mạnh gia đình mình khó khăn đến thế nào.
mà quên mất mình đã tàn phá gia đình người khác ra sao. Cô gái lạnh lùng mỉa mai bà, lấy điện thoại của bà bấm số gọi cho cảnh sát, hoặc nộp tiền, hoặc ra đầu thú, hoặc nhìn đồng bọn chết dần trước mắt. 제가 어떻게든 10억 벌어서 갚을게요. 제가 어떻게든. 7. 네가 어떻게 10억을 벌어? 6. Cô gái dồn dập tấn công, nghe tiếng đồng bọn tuyệt vọng kêu cứu trong video và tiếng đếm ngược, bà môi giới rốt cuộc cũng đưa ra quyết định. Buồn cười thật, 1 tỷ dễ kiếm vậy sao? Đồng bọn tự tin mình kiếm được 1 tỷ cơ mà, còn đưa cho mình nữa. Bà cúp đường dây cảnh sát, chọn cách hy sinh đồng bọn. Sự lựa chọn này sớm đã nằm trong dự tính của mọi người rồi. Trước lợi ích cực đại, cái gọi là tình đồng bọn chẳng đáng một xu. Gã đàn ông trong video đã đoán trước kết quả, nhưng hành động tiếp theo của hắn lại ngoài dự kiến. Người phụ nữ trước mặt hắn đang cầm dao, thì bản thân hắn lại tự lao vào mũi dao. Mục đích của gã đàn ông rất đơn giản, hắn không muốn biến thành kẻ giết người, nhưng lại muốn dùng cách này để cho những kẻ lừa đảo kia hiểu thế nào là sự ra đi của một mạng người chết trước mắt chúng. Cảnh tượng máu me đầm đìa đó sẽ trở thành cơn ác mộng không thể xua đi trong phần đời còn lại của chúng. Đó là sự tra tấn tinh thần còn đau hơn cả cái chết. Chuyện tưởng như đã kết thúc, cô gái điềm tĩnh bước xuống xe. Trước khi đi còn nói với Una rằng xe bà vốn đã được sửa xong từ lâu rồi. Xong xuôi cô còn gửi hết tất cả những đoạn video đắt giá đó đến cho cậu con trai, rồi còn cố tình gửi đoạn ghi âm cho cô con gái đang mang bầu của bà để con gái bà nghe cho thai giáo đầy đủ. Mà này chẳng phải là cô ấy đang tự đầu thú hay sao? Đúng vậy, cô gái đang tự đầu thú đó. Đây là nước cờ cuối cùng. Cô cũng như gã đàn ông đã trả thù kia, người thân đã mất đi, trong lòng từ lâu đã nguội lại. Thứ duy nhất còn chống đỡ cô tiếp tục sống là sự trả thù. Una bị kích động hoàn toàn, ánh mắt dần trở nên lạnh lẽo tối tăm. Bà nổ máy xe rồi lao thẳng vào cô gái. Bà bước xuống xe tiến lại gần, nhìn xuống cô gái đang nằm ngã, miệng không ngớt chửi bới, nhưng bước ngoặt lại ập đến một lần nữa. Khi bà nghe thấy có tiếng động trong xe của cô gái, bà bước lại mở cửa xe ra. Người ngồi trong đó lại chính là cô con gái đang mang bầu của bà. Bên cạnh còn có một chiếc điện thoại đang kết nối cuộc gọi. Tất cả những gì vừa xảy ra đều đã lọt vào tai cô con gái. Cô gái đã dùng chính thứ mà bà môi giới trân trọng nhất để hoàn thành đòn phản xác tâm lý cuối cùng. Kết thúc trận đấu này, tôi nói thật đấy, điện ảnh Hàn thật sự rất giỏi lột trần lớp mặt nạ của bản chất người, phơi bày mặt xấu xa nhất, mặt tàn nhẫn và đẫm máu nhất của con người ra trước ánh sáng. Không cần phải đào sâu phân tích, bạn tự mình đã có thể đọc được tầng ý nghĩa bên trong. Sự ích kỷ của con người trước lợi ích được phơi bày không một chỗ che giấu. Kẻ vì tiền tài không ngần ngại phá tan gia đình người khác, bi kịch của kẻ đó không phải ngẫu nhiên mà là kết quả tất yếu từ chính lòng tham của con người. Câu chuyện thứ hai, huyết mạch bị nguyền rủa. Người phụ nữ trước mặt chúng ta mang thai tận 12 tháng, đang trong giai đoạn cuối thai kỳ nguy hiểm nhất, vậy mà bị chồng kéo đến dự dỗ cha chồng. Ban đầu cả nhà tỏ ra rất nhiệt tình với cô, nhưng đến lúc chuẩn bị đồ cúng, mẹ chồng lại không cho cô mặt mũi, dường như rất không chào đón sự có mặt của cô. Cô lòng đầy ấm ức, may mà chồng kịp xuất hiện dỗ dành cô. Mẹ thỉnh thoảng vẫn cư xử kỳ cục vậy đó. Buổi tối lễ cúng chính thức bắt đầu, chồng và anh chồng quỳ lạy trước bàn cúng, phụ nữ thì hành lễ ở ngoài cửa phòng. Dù đang mang bầu nặng nề, cô cũng cố cúi người xuống hành lễ cho đúng lễ nghi. Xong vòng lạy đầu tiên, cô em chồng lại thầm thì nói điều kỳ lạ với cô. Bố già đang mong gặp cháu đích tôn làm nó. Câu nói nghe qua tưởng như đầy hy vọng, nhưng thực ra ẩn chứa điều gì đó không lành. Chồng mở cuộn giấy ra và bắt đầu đọc văn tế một cách trang trọng. Tiếp theo là vòng lạy thứ hai. Cô không ngờ buổi lễ lại phức tạp đến vậy. Những nghi lễ rườm rà khiến cô khổ sở không chịu nổi. Vòng thứ ba là lạy cá nhân. Chính lúc các cô em chồng bước vào trong, mẹ chồng lại lén thì thầm bên tai cô, bảo cô nhất định đừng vào trong nó. Trốn đi còn kịp. Cô thấy mẹ chồng hơi dở người, vừa định bước vào phòng thì bị mẹ chồng giật tay kéo lại, vẫn cứ giục cô đừng vào. Cô không để ý thấy rằng cả đám người trong nhà đang nhìn cô với ánh mắt đầy toan tính. Cô phớt lờ mẹ chồng và bước vào phòng. Nghi lễ của cô khá đơn giản, chỉ cần cắm thìa vào bát cơm là xong. Nhưng ngay khoảnh khắc cô vừa cắm thìa vào, từ phòng bên cạnh vọng đến tiếng gõ đập kỳ dị. Sau lễ mọi người ngồi quay lại ăn uống, nhưng anh chồng lại thốt ra một thuyết lý rất kỳ quặc. Đó là một niềm tin, rằng hãy tin vào điều này, rằng ông tổ tiên không phải đã chết đi, họ chỉ đang ngủ mà thôi. Niềm tin này cần được tiếp nối, và đứa con trong bụng cô chính là sự tiếp nối tốt nhất. Đúng lúc đó cô cảm thấy buồn nôn, vội chạy ra ngoài giải quyết. Không ngờ rằng cả bàn ăn đang nhìn theo cô với nụ cười quái dị. Cô nôn xong ở ngoài sân, nhìn lại thấy mẹ chồng đang ngồi khóc một mình. Cô muốn xem mẹ chồng có chuyện gì, nào ngờ mẹ chồng quay lại, kích động nắm chặt tay cô và xin cô đừng đè nữa. Cô ngây thơ nghĩ rằng mẹ chồng chỉ là không thích mình nên cố giải thích. Kết quả chồng nghe thấy tiếng động, bước ra tay trái tát luôn mẹ một cái, rồi thô bạo kéo cô vào trong nhà. Cô mắng chồng về thái độ của mẹ chồng, sự bạo lực của chồng, tất cả đều khiến cô xa lạ với bản thân anh ta. Cô đề nghị về nhà, nhưng người nhà chồng lần lượt kéo đến, dỗ dành rằng khó khăn lắm mới đến được, vội vàng về làm gì. Nhưng chồng vẫn chiều theo ý vợ, lập tức đi thu dọn hành lý. Ngay khi chồng vừa rời đi, người nhà chồng từng bước áp sát cô, cười nham hiểm nhìn cô cảm thấy không ổn, quay người bỏ chạy ngay. Nhưng cửa bỗng nhiên đóng sầm lại, chặn hết đường thoát của cô. May mà chồng kịp xuất hiện, anh lập tức kéo cô cùng tìm lối ra qua cửa khác, nhưng phát hiện tất cả cửa đều đã bị khóa chặt. Chồng dùng hết sức cũng không mở được. Nhìn những người nhà chồng vừa cười quái dị vừa cứ tiến lại gần, cô vội đẩy cửa. Bất ngờ cửa vừa đẩy liền bật ra, cô nhìn chồng ngây người. Hóa ra ban nãy tất cả chỉ là chồng diễn kịch. Anh ta đầy vẻ áy náy rồi đóng cửa lại lần nữa. Lúc này dù cô có chậm chạp đến đâu, cũng nhận ra chồng và bọn họ là một phe. Cô bị áp giải đến nhà lên đường, chồng lại nói với cô thêm một lần nữa, hãy tin rằng tổ tiên chỉ đang ngủ. Niềm tin này cần được tiếp nối, đứa trẻ sơ sinh chính là sự tiếp nối tốt nhất,
là bí mật trường sinh của gia tộc. Cô chưa kịp hiểu hết, chồng đã bắt đầu tiến hành nghi thức kỳ dị. Người nhà chồng bắt đầu đọc tụng một loại kinh văn nào đó, kinh văn đó như thể có ma lực, gây đau đớn cho người mang thai. Và cứ thế, giữa tiếng tụng kinh và tiếng thét thảm thiết của chính mình, cô đã sinh con ra. Tiếng khóc của trẻ sơ sinh xé toạc màn đêm. Chồng đẩy tấm bình phong sang một bên và một đôi tay to lớn bắt đầu từ từ với ra khỏi quan tài. Ông bố chồng đã chết từ lâu bỗng nhiên ngồi dậy. Ông đến bên cô, cảm ơn cô rất nhiều vì sự hy sinh của cô, rồi bế đứa bé đi. Lúc đó chồng mới nói thật với cô, đứa trẻ sơ sinh là cái bình, là sự kế tục huyết mạch, là cái bình mới để linh hồn trú ngụ. Chỉ cần đúng giới tính thì những người sắp chết kia có thể chuyển linh hồn sang thân xác đứa trẻ để tiếp tục tồn tại. Nói cách khác, mỗi người trong gia đình chồng này đều là những con quái vật già đã sống không biết bao nhiêu thế kỷ. Bây giờ mới hiểu vì sao mẹ chồng muốn đuổi cô đi, vì bà lo cô sẽ giống bà, cuối cùng trở thành công cụ sinh nở để nuôi giữ sự sống cho gia tộc này. Ông già nhét đứa bé vào trong hũ, việc chuyển linh hồn chỉ còn bước cuối cùng. Ông tụng kinh, sức mạnh huyết mạch từ trong hũ không ngừng lan rộng. Những người trong gia tộc này dường như tạm thời không thể cử động được, cho đến khi lễ chuyển linh kết thúc, nhưng cô không chịu khuất phục số phận. Dù thân thể kiệt sức, cô vẫn trườn bằng được đến bên ông già. Cô muốn giành lại đứa con của mình, nhưng khi cô ngẩng đầu nhìn lên thì phát hiện từ miệng ông già lại vang lên tiếng khóc của trẻ sơ sinh, hay nói chính xác hơn, giữa ông ta và đứa trẻ đã đạt đến một tần số kết nối nhất định nào đó. Cô không thể và không muốn để một con quái vật già nuôi trú ngụ trong thân xác con trai mình. Cô đổ dầu hỏa ra, một tay châm lửa đốt cháy nơi này. Đằng nào đứa trẻ cũng không còn là con cô nữa rồi, chết cùng nhau ở đây thì đã sao? Không ngờ ngọn lửa theo sức mạnh huyết mạch lại bén trước vào đám người trong gia tộc kia. Mẹ chồng bỗng xuất hiện, bóc đứa trẻ ra khỏi hũ, kéo cô và đứa bé chạy thật nhanh ra khỏi biển lửa. Cô đưa đứa bé vào tay mẹ chồng, rồi điên cuồng dùng cái hũ đập vào cánh cửa, cuối cùng đẩy bật được cánh cửa gỗ nặng ra. Nhưng bên cạnh, mẹ chồng nhìn lại đứa trẻ, mới phát hiện đây lại là một bé gái. Bà bỗng cười méo sệch, vẻ mặt đầy phức tạp và tuyệt vọng. Bà vốn nghĩ mình sẽ khác, sẽ không màng, nhưng đứa trẻ này bà hình như cũng có thể dùng được. Rồi bà chặt lấy con dao cắt đứt cổ họng mình. Cô ôm chặt đứa bé không để ngã xuống đất. Cô đã thoát ra khỏi cái lồng vật lý kia, nhưng liệu cô có thoát khỏi lời nguyền của huyết mạch này không? Trong câu chuyện này, phụ nữ không có nhân quyền, không có tự do, chỉ là công cụ sinh đẻ. Tình thân trở thành vật tế thần cho lòng tư dục. Mâu thuẫn mẹ chồng nàng dâu, tuyệt vọng trong tình bạn, sự điên cuồng của gia tộc đã vạch trần sự tàn phá của chế độ phụ quyền và những ám ảnh cực đoan lên bản chất con người. Câu chuyện này cho chúng ta thấy rằng sự trường tồn thực sự không phải là sự di chuyển của linh hồn, mà là sự tiếp nối của tình thân. Sự truyền thừa gia tộc thực sự không phải là ám ảnh ích kỷ, mà là tình yêu và sự tôn trọng. Câu chuyện thứ ba, bắt nạt. Trên sân thượng, một nam sinh trung học đang phải chịu đựng bạo lực học đường chỉ vì không đến trước mặt tên học bá trong 10 phút. Đứng trước tên bá chủ học đường đã bị đấm đá túi bụi, cho đến khi tên bá chủ lục soát, từ người cậu vét ra được một gói thuốc và 20.000 won. Đúng lúc đó, một người đàn ông trung niên từ tầng mái bước xuống, nhẹ nhàng xin bá chủ một điếu thuốc. Tưởng ông chỉ là người đi qua, nhưng ông lại thật sự xen vào chuyện người khác, quay lại bấm đường dây tố giác, nói mình vừa chứng kiến cảnh bạo lực học đường. Tên bá chủ đành phải cắm đầu cắm cổ bỏ đi. Cậu nam sinh tên Trương Do là một chàng trai mê cờ tướng ở nhà, hoàn cảnh gia đình khó khăn, ngoài giờ học cậu đến làm thêm ở cửa hàng tiện lợi gần đó để phụ tiền nhà. Một người như vậy bị bắt nạt học đường cũng chẳng lạ. Ở nhà cậu còn có một người chị cũng chẳng buồn quan tâm đến gia đình này, và một người cha đang bệnh nặng hấp hối. Bữa cơm cậu vừa nộp tiền lương tháng này cho cha, rồi vô tình hỏi một câu: sao bệnh viêm phổi này mãi không khỏi vậy? Cha lại nói muốn bệnh khỏi nhanh thì phải vừa chữa bệnh vừa cầu nguyện song song. Cô chị lại bắt đầu cật vấn cha, nói hồi mẹ chữa bệnh trước đây, cha cũng nói y như vậy. Cuối cùng mẹ vẫn rời bỏ cõi đời. Trương Do nghe không nổi nữa, đặt đũa xuống đứng dậy rời khỏi bàn ăn. Một gia đình đã biến dạng đang hình thành. Hôm sau Trương Do đến cửa hàng làm việc thì gặp lại người đàn ông đã giúp cậu hôm trước. Văn phòng của ông ta ở ngay tầng mái tòa nhà này. Ông nhìn thấy Trương Do đang chơi cờ tướng, vừa hay ông cũng là người mê cờ tướng. Ông bắt đầu dạy Trương Do ván cờ kết thúc khi nào, không phải khi quân vương chết, mà là khi quân vương bị dồn vào đường cùng, không còn chỗ nào để trốn nữa. Cuối cùng ông rút ra một tấm danh thiếp, nói cậu có khó khăn gì thì cứ tìm ông. Xong việc giao hàng, cậu phát hiện chị gái đã đến. Chị gọi cậu ra ngoài, rồi lấy ra từ trong túi xách một cái dưa USB. Cha quên cắm nó ở chỗ làm việc rồi, nhờ em trai đen để giúp. Chị đã hẹn bạn trai rồi, không rảnh. Trương Do bị chị làm tức điên người, không nói nên lời. Khi Trương Do đem dưa USB đi giao về đến nơi, tên bá chủ lại tìm đến tận cửa, rõ ràng là đến gây chuyện, dẫn Trương Do lên tầng mái chuẩn bị hành hạ. Nhưng kẻ hiền lành bị dồn đến tức quá, Trương Do cuối cùng bùng phát. Lần đầu tiên cậu phản kháng tên bá chủ. Hành động này khiến tên bá chủ bàng hoàng kinh ngạc, thật sự đáng bị đánh vào mặt lắm. Đúng lúc đó thang máy mở ra, Trương Do liền chạy lên tầng trên. Tên bá chủ lập tức đuổi theo. Trương Do chạy như điên, chạy về hướng văn phòng của người đàn ông trung niên. Nhưng khi cậu chạy đến nơi thì sững người trước cảnh tượng trước mắt. Trên sân thượng, một đám người già trẻ lớn bé xếp thành trận hình, giơ hai tay ra tạo thế kỳ dị. Họ vội tiến lên kéo Trương Do vào trong đám đông. Trên sân thượng nắng gay gắt đó, người đàn ông cầm micro hùng hồn thuyết trình, giao giảng luận điệu tà ma về việc hít thở khí quyển vũ trụ. Còn có thành viên lên chia sẻ kinh nghiệm. 실장님께 더 자주 치료를 받았는데 며칠 전에 다시 검사를 받아보니까 완치가 되어 있네요. Chơi thứ này ông ta thắng rồi, nhìn là biết đây là người cải vào. Nhưng dù bạn có tin hay không, trong đám đó ngoài Trương Do ra tất cả đều tin. Cả đám vỗ tay điên cuồng, rồi xếp hàng nộp tiền, rồi không người để người đàn ông trung niên dùng gậy gỗ đánh vào mông. Đánh xong còn phải cúi đầu cảm ơn. Trời ơi, đây chẳng phải là bỏ tiền ra để chịu đựng đau đớn sao? Lợi nhuận khổng lồ, đây là giáo phái tà đạo không sai. Trương Do nhìn những người này vừa chán ghét vừa không hiểu nổi. Không lâu sau, người đàn ông kết thúc công việc, tìm Trương Do trong văn phòng, hỏi xem cậu có hứng thú tham gia không. Chưa kịp để Trương Do trả lời thì một tín đồ gõ cửa. Giọng nói đó khiến Trương Do cảm thấy rất quen. Người đàn ông lại ra ngoài làm việc. Trương Do liếc mắt nhìn ra xác nhận, người đó chính là cha cậu. Người đàn ông
cứ đánh từng cái một. Cha và con nhìn nhau ngây ra, đây chính là cái gọi là cầu nguyện của cha. Trương Do không nhìn thêm nổi liền rời khỏi đây. Nào ngờ tên bá chủ cùng 3 đứa đàn em vẫn đang đứng trước dưới lầu, vừa bước ra là bị chúng chụp lấy đánh cho một trận thưa sông thiếu chết. Tên bá chủ còn dẫn bạn gái lên sân thượng ngắm cảnh, nhưng khi Trương Do nhìn thấy bạn gái của tên bá chủ, cậu đứng như chết trời. Bạn gái của tên bá chủ lại chính là chị gái cậu. Chị cũng sững người, ai mà ngờ được bạn trai lại đi bắt nạt ngay em ruột mình, cuộc sống éo le đến vậy. Cũng ngay lúc đó, người đàn ông trung niên từ tầng trên bước xuống. Có lẽ ban đầu ông muốn giải vây cho Trương Do, nhưng ánh sáng trong đôi mắt Trương Do đã tắt hẳn. Cậu không chọn gọi cảnh sát, cũng không chọn bỏ chạy, mà thực hiện một hành động khiến tất cả mọi người há hốc mồm kinh ngạc. Cậu nhặt lấy cây chổi, đập thẳng vào đầu người đàn ông trung niên. Dù ông ta đã ngã xuống đất, Trương Do vẫn không dừng lại, đánh liên tiếp không ngừng. Cảnh này là đỉnh cao của toàn bộ bộ phim. Đạo diễn dùng sự tương phản mạnh mẽ để lột tả sự thay đổi của Trương Do, từ cậu thiếu niên run rẩy co ro trước đây đến kẻ phản kháng với ánh mắt lạnh như băng lúc này, khiến người xem vừa chấn động tột cùng vừa đau lòng không nguôi. Sự bạo hành của kẻ bắt nạt, sự lạnh lùng và phản bội của người thân, sự tẩy não và lừa dối của tà giáo, ba đòn giáng cùng lúc đã hoàn toàn phá nát thế giới tinh thần của Trương Do. Sự phản kháng của cậu là sự bùng phát tất yếu dưới áp bức lâu dài. Cậu không chỉ phản kháng người đàn ông trung niên đó, mà là chống lại bạo lực học đường, chống lại sự thờ ơ của gia đình, chống lại sự áp bức của xã hội bệnh hoạn này lên những kẻ yếu thế. Gia đình lẽ ra phải là bến đỗ che chở ta khỏi gió mưa, là hậu phương vững chắc nhất của chúng ta. Nhưng khi lòng tham và ám ảnh chiếm lĩnh tâm can, gia đình sẽ biến thành chiếc lồng giam cầm chết người nhất. Mong chúng ta ai cũng giữ được lòng lương thiện trong tim, trân trọng những tình thân bên cạnh.